đe dọa bởi béo phì, tim mạch là những căn bệnh vô cùng nguy hiểm đang ngày càng gia tăng do chế độ ăn uống sử dụng quá nhiều dầu mỡ. Hãy để nồi chiên không dầu trở thành giải pháp an toàn và hiệu quả cho sức khỏe của bạn ngay từ hôm nay. Nồi chiên không dầu CAMEL với dung tích 15 lít, điện 220V, công suất lên tới 1500W, dung tích lớn, mạnh mẽ và cực kỳ bền bỉ. Nồi chiên có mặt kính giúp bạn có thể theo dõi đồ ăn trong quá trình nấu nướng. Cách sử dụng thì cực kỳ dễ dàng, chỉ với 2 lần xoay bạn có thể có ngay món ăn mà mình mong muốn. Nồi là mẫu mới nhất của năm 2024, có thể thay thế cho lò vi sóng, lò nướng. Chúng ta có thể nướng gà, nướng cá, chiên khoai, đã đang nấu ăn và rất nhiều công dụng khác.